Chào mừng Nị đã quay trở lại với series âm nhạc trên màn bạc. Cảm xúc luôn là một tổ hợp phức tạp và trừu tượng. Thế nhưng, trong bộ phim hoạt hình Inside Out, nhạc sĩ Michael Giacchino đã dùng âm nhạc kết hợp với hình ảnh để mang thế giới trừu tượng nhỏ bé này lên màn ảnh một cách chân thực. Chân thực đến mức người xem cũng tin vào một thế giới như vậy bên trong mỗi người. Vậy, ông đã làm điều đó như thế nào? Inside Out là câu chuyện về Riley Anderson, cô bé 11 tuổi đang cố gắng tìm sự thích nghi với cuộc sống mới sau khi gia đình chuyển đến San Francisco. Phần lớn bối cảnh bộ phim đều diễn ra bên trong não bộ của Riley, nơi 5 cảm xúc là vui vẻ, sợ hãi, giận dữ, chán ghét và buồn bã cư ngụ và dẫn dắt cuộc sống của cô bé. Nhạc phim là sự đan xen giữa những giai điệu vui tươi và những khoảng lặng để diễn tả sự thay đổi cảm xúc của Riley. Ví dụ như trong phân cảnh này, sự im lặng đại diện cho sự thất vọng của cô bé. Hay trong cảnh này, khi âm nhạc vang lên, niềm vui cũng trở lại. Và sau đó lại biến mất. Hello? Wait. You're kidding. Stall for me. Xuyên suốt bộ phim là sự lặp đi lặp lại của 3 chủ đề chính. Chủ đề đầu tiên là giai điệu của Joy, vui vẻ. Bắt đầu bằng một âm thanh ambient mênh mông. Những âm thanh ambient thường sẽ là những âm thanh nhẹ nhàng với tiếng vọng ngân dài xuyên suốt. Trên nền đó là tiếng piano vui tươi như hình ảnh của Joy vậy. Sau đó khi Joy và Sadness, buồn bã, bị hút ra khỏi trung khu não bộ và chuyển vào ma trận ký ức, giai điệu có sự thay đổi, tiết tấu chậm, chán chường hơn. Okay, here we go. We'll be back to headquarters before morning. We can do it. This'll be easy. This is working. Trong lúc đó, ở trung khu não bộ, khi Riley có được chút niềm vui, giai điệu cũng xuất hiện trở lại, nhưng lần này tiết tấu nhanh và rối loạn hơn lúc đầu vì Joy không còn ở đó nữa. Và khi đối diện với thử thách rơi xuống vùng quên lãng, ban đầu giai điệu vẫn giữ được nét tích cực, vui tươi. Nhưng sau đó, trong chuyến bay với chú voi bing bong, bản nhạc lại được biến tấu lại với giai điệu chuyển qua điệu thứ, báo hiệu kế hoạch này sẽ thất bại. Nhưng sau cùng, khi Joy và Sadness quay trở lại trung khu não bộ, giai điệu quen thuộc ban đầu lại vang lên, báo hiệu một đoạn kết có hậu cho một cuộc hành trình. Chủ đề thứ hai trong bộ phim, cô tạm gọi là chủ đề ký ức. Giai điệu này xuất hiện trong những phân cảnh hồi tưởng về quá khứ hạnh phúc của Riley. Sau đó, giai điệu quay trở lại khi Joy bị lạc. Cô xem lại ký ức của Riley và nhận ra sự quan trọng của nỗi buồn trong hành trình hạnh phúc. Và để làm rõ hơn ý này, mình hãy cùng lắng nghe chủ đề thứ 3 dành cho Sadness. Đây là giai điệu ban đầu của bạn ấy. I'm Sadness. Oh, hello. Giai điệu này thú vị ở chỗ nó diễn tả được sự ủ rũ của Sadness, nhưng đồng thời vẫn giữ được sự trong sáng, đáng yêu của bạn ấy. Thì để làm được điều đó, thay vì chuyển sang điệu thứ như những bản nhạc buồn, nhạc sĩ vẫn giữ nguyên tông giọng trưởng vui tươi. Ông chỉ thay đổi nhịp độ, làm cho nó chậm lại và thay đổi nhạc cụ để tạo nét đặc trưng cho Sadness. Trên hành trình tìm đường về nhà, giai điệu dần chuyển biến một cách tích cực hơn. Bắt đầu khi Sadness an ủi chú voi bing bong.
Lần này nhẹ nhàng chứ không còn nặng nề như giai điệu ban đầu nữa. Oh, she did. We were best friends. Yeah, it's sad. Và cuối cùng, khi cả hai quay trở lại trong khu não bộ, khi Joy trao bảng điều khiển cho Sadness để kích hoạt trở lại, lúc này giai điệu chủ đề của bạn ấy sau cùng đã trở nên hoàn chỉnh. Riley nhận ra tình thương của gia đình và trở về nhà. Mọi cảm xúc đều quan trọng. Nếu cuộc đời chỉ có niềm vui và hạnh phúc thì có thể mình sẽ không biết đó là vui vì mình chưa từng trải qua nỗi buồn. Nỗi buồn tuy không dễ chịu nhưng nó cần thiết để mình nhận ra những khoảnh khắc đáng quý của niềm vui và trân trọng nó. Sự đa dạng về cảm xúc sẽ giúp mình hiểu rõ hơn về bản thân và cũng để những người mình yêu thương hiểu rõ và đồng hành cùng mình trong hành trình trưởng thành. Một chuyến hành trình dài để chấp nhận những cảm xúc, cả đẹp đẽ lẫn xấu xí, và qua đó chấp nhận chính mình.